第275天, ngày hai trăm bảy mươi Em đùa thôi mà, hi hi. tiếng cười hi hi ở đây cũng chỉ mang tính tượng trưng. 我开玩笑而已嘛嘻嘻我开玩笑而已 mà, 嘛，西西，我开玩笑而已嘛，嘻嘻。我开玩笑而已嘛，嘻嘻。Bây giờ hãy nhắc lại các từ ngữ sau bằng tiếng Trung. Liên hệ ngay. 马上联系。 siêu thị，超市，chú sủa，亲叔叔，khỏi quên đỡ quên，mẹ đỡ vàng gì，em tưởng đều lấy ra rồi，我以为都拿出来了。 hoàn toàn quên mất sự tồn tại của chúng nó rồi. Hoàn toàn quên gì tha tại của chấn dài lọ. Mấy hôm trước vào tìm quyển sách. Chén chỉ thiên dịn trì tráo bẩn su. Dành thời gian nhìn một cái.

trung chung, sai chung. Trung hảo. Dân bà đến từ mình chọn. Tài tha lái tự chuyển. Độ dài vừa hay. Tráng tủ căng hảo Rất thích hợp với em. rất sự hợp nỉ mặc ở trên người. Trang giải sân sản. Đồ đẹp giá rẻ. Ú mấy trả liền. Ha ha. Ha ha. Làm thả lỏng không khí một chút. Chinh ý chỉ phân. 刚躺啊！紧张吗？大收获，大收获。